Hello, 大家好，欢迎你们来到 One Chinese. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn cùng quay trở lại với kênh tiếng Trung One Chinese, tiếng Trung Huệ Nhị. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học cách nói giá tiền trong tiếng Trung. Để nói giá tiền trong tiếng Trung, người ta dùng các đơn vị đồng, hào, xu. Trong văn nói mình sẽ dùng khoản, mỏ, phân. Đồng là khoản, hào là mỏ và xu là phân. Trong văn viết, tức là trong các văn bản hợp đồng, người ta dùng yuan, jiao, phân. Đồng là yuan, hào là jiao và xu thì mình vẫn dùng là phân. Chúng ta có 1 đồng bằng 10 hào, 1 hào bằng 10 xu, tức là 1 đồng bằng 10 hào bằng 100 xu. Trong tiếng Trung thì mình sẽ có là ý khoản thì bằng 10 mao bằng 100 phân, hoặc là văn viết mình có 1 yuan bằng 10 jiao bằng 100 phân. Giá tiền trong tiếng Trung người ta sẽ niêm yết dạng x.iz, trong đó x là đồng, y là hào và z là xu. Như vậy trong văn nói thì mình sẽ đọc x là khoản, y là mỏ và z là phân. Còn trong văn viết thì x mình sẽ đọc là yuan, y mình sẽ đọc là jiao và z mình vẫn đọc là phân. Để dễ hiểu hơn thì chúng ta sẽ cùng đến với các ví dụ cả nhà nhé. Ví dụ đầu tiên, ví dụ đây người ta để số chẵn là 5 thôi, 5 đồng. Như vậy thì ở đây giá tiền thì mình sẽ nói nó là 5 đồng. Văn nói mình đọc nó là 5 khoản. Hoặc trong văn viết thì mình sẽ đọc nó là 5 yuan. Ví dụ thứ hai, ở đây mình thấy người ta để giá là 0.4 đồng. Như vậy đây mình sẽ có giá tiền ở đây là 0 đồng và 4 hào. Trong văn nói thì mình sẽ đọc nó là 4 mao. Còn trong văn viết thì mình sẽ đọc nó là 4 jiao. Ví dụ thứ ba, ở đây người ta để niêm yết giá là 0.03 đồng. Tức là đây mình sẽ có là 0 đồng, 0 hào và 3 xu. Như vậy 0 đồng 0 hào ở đây mình không cần đọc, mình chỉ cần đọc 3 xu thôi. Tức là mình sẽ đọc nó là 3 phân. Tức là ở đây nó chỉ có đơn vị là chỉ có giá tiền của nó chỉ có đồng thôi, hoặc là hào thôi, hoặc xu thôi. Thì mình chỉ cần đọc tương ứng cái số đó lên là được cả nhà ha. Ví dụ tiếp theo, ở đây mình thấy người ta niêm yết giá là 15.8 đồng, đúng không? Tức là mình sẽ có 15 đồng 8 hào. Trong văn nói thì mình sẽ đọc là 15 khoản 3 mao. Còn trong văn viết thì mình sẽ đọc là 15 yuan 3 jiao. Ở đây giá của hộp sữa là 9.04 đồng. Tức là mình sẽ có là 9 đồng lẻ 4 xu. Thì lẻ linh trong tiếng Trung mình sẽ đọc là liễn. Như vậy trong văn nói thì ở đây mình sẽ nói nó là 9 khoản liễn 4 phân. Còn trong văn viết thì mình sẽ nói là 9 yuan liễn 4 phân. Ví dụ tiếp theo, viên kẹo này có giá là 0.35 đồng. Như vậy thì tức là giá của nó là 0 đồng, 3 hào và 5 xu. Như vậy thì mình sẽ 0 đồng mình sẽ không cần nói, mình chỉ cần nói 3 hào 5 xu. 3 hào 5 xu trong văn nói mình nói là 3 mao 5 phân. Trong văn viết mình sẽ đọc là 3 jiao 5 phân. Ví dụ tiếp theo, ví dụ giá tiền của cái chiếc áo len này là 61.47 đồng. Thì tức là mình sẽ có giá của nó là 61 đồng, 4 hào và 7 xu. Như vậy trong văn nói thì mình sẽ nói giá tiền của nó là 61 khoản 4 mao 7 phân. Còn trong văn viết thì mình sẽ đọc nó là 61 yuan 4 jiao 7 phân. Tóm lại là giá tiền trong tiếng Trung thường người ta sẽ niêm yết theo dạng x.iz. X mình sẽ nói nó là đồng, y mình sẽ nói nó là hào và z mình sẽ nói nó là xu. Trong văn nói thì đồng, hào, xu lần lượt mình sẽ đọc là khoản, mao, phân. Trong văn viết thì mình sẽ đọc nó là yuan, jiao, phân. Như vậy là One Chinese vừa giới thiệu xong với cả nhà cách nói giá tiền trong tiếng Trung. Hy vọng là qua video này đã giúp các bạn hiểu rõ hơn về cách nói giá tiền bằng tiếng Trung. Chúc các bạn học tốt tiếng Trung và đừng quên theo dõi kênh của tụi mình để xem thêm nhiều video bổ ích nữa bạn nhé. Xin chào,再见.